Có những người phụ nữ không khó yêu, chỉ là họ đã quen với việc phải một mình quá lâu. Họ không thiếu người theo đuổi, họ chỉ thiếu một người đủ tinh tế để ở lại mà không làm họ tổn thương thêm. Khi một người phụ nữ thiếu vắng sự đồng hành bên cạnh, điều khiến cô ấy rung động không phải lời tán tỉnh, mà là một người khiến cô ấy thấy mình được lắng nghe, được tôn trọng và được an toàn trong cảm xúc. Nếu bạn nghĩ chỉ cần nói lời ngọt là đủ, bạn sẽ bị loại ngay từ đầu. Nhưng nếu bạn hiểu sự cô đơn của phụ nữ không nằm ở việc không có ai bên cạnh, mà ở chỗ không có ai thật sự ở cùng, thì video này là dành cho bạn. Hãy nghe đến cuối, vì đôi khi chạm được vào trái tim một người phụ nữ không cần tán, chỉ cần hiểu. 1. Đừng lợi dụng sự cô đơn, hãy tôn trọng nó. Có một ranh giới rất mong manh giữa thấu hiểu và lợi dụng, và chỉ những người đàn ông thật sự trưởng thành mới đủ tỉnh táo để không bước qua ranh giới đó. Sự cô đơn của một người phụ nữ không phải là cơ hội để chiếm lấy, mà là một phần rất nhạy cảm trong cuộc đời họ, nơi chứa đựng nhiều tổn thương, nhiều dè dặt và rất nhiều nỗi sợ bị lặp lại những sai lầm cũ. Người phụ nữ khi thiếu vắng sự đồng hành thường không yếu như người ta tưởng. Ngược lại, họ đã phải mạnh mẽ quá lâu, tự gánh vác quá nhiều, tự nuốt cảm xúc vào trong để tiếp tục sống. Chính vì vậy, điều họ sợ nhất không phải là cô đơn, mà là gặp một người nhìn thấy sự cô đơn đó, rồi tìm cách khai thác nó cho cảm xúc hoặc lợi ích của riêng mình. Một người đàn ông nông cạn sẽ nghĩ rằng khi phụ nữ cô đơn thì họ dễ mở lòng hơn, dễ chấp nhận hơn, dễ yếu mềm hơn. Nhưng một người đàn ông sâu sắc sẽ hiểu rằng chính lúc đó, người phụ nữ cần được tôn trọng nhiều nhất. Bởi chỉ cần một lần cảm thấy mình bị lợi dụng, bị xem là đang yếu lòng, bị đặt vào thế phải cho đi khi chưa sẵn sàng, cô ấy sẽ khép chặt mọi cánh cửa, không phải chỉ với bạn, mà với tất cả những người đến sau. Tôn trọng sự cô đơn của một người phụ nữ là không ép cô ấy phải bước nhanh hơn nhịp cảm xúc của mình, là không dùng sự quan tâm để đổi lấy sự đáp lại, là không đặt những kỳ vọng ngầm rồi thất vọng khi cô ấy chưa thể cho bạn điều bạn muốn. Một người đàn ông bản lĩnh không hỏi rằng mình sẽ nhận được gì, mà tự hỏi rằng mình có đang khiến cô ấy cảm thấy an toàn hay không. Có những lúc, người phụ nữ cần một người ở bên, nhưng không phải để lấp đầy khoảng trống, mà để cho khoảng trống đó không còn đáng sợ. Và điều này chỉ có thể xảy ra khi bạn tôn trọng ranh giới của cô ấy, tôn trọng tốc độ của cô ấy, và tôn trọng cả những lúc cô ấy cần ở một mình. Không phải lúc nào ở cạnh cũng là yêu thương, đôi khi biết lùi lại đúng lúc mới là sự tinh tế cao nhất. Một người đàn ông lợi dụng sự cô đơn thường vội vàng thân mật, vội vàng tạo cảm giác gần gũi, vội vàng đẩy cảm xúc lên cao để rồi khi người phụ nữ gắn bó, anh ta lại không đủ trách nhiệm để ở lại. Một người đàn ông tôn trọng sự cô đơn thì ngược lại, anh ta chậm rãi, rõ ràng, không mập mờ, không khiến cô ấy phải tự hỏi mình đang đứng ở đâu trong câu chuyện này. Phụ nữ có thể chấp nhận cô đơn, nhưng họ rất khó chấp nhận cảm giác bị lợi dụng trong lúc yếu lòng. Và một khi đã cảm thấy điều đó, họ không oán trách, không làm ầm ĩ, họ chỉ lặng lẽ rút lui, mang theo niềm tin vốn đã không còn nhiều. Người đàn ông đủ sâu sẽ không bao giờ muốn mình trở thành lý do khiến một người phụ nữ mất thêm niềm tin vào con người. Tôn trọng sự cô đơn còn là tôn trọng quá khứ của cô ấy, không đào bới, không so sánh, không dùng những vết thương cũ làm câu chuyện để kết nối hay để tạo sự gần gũi giả tạo. Bạn không cần phải hiểu hết mọi chuyện đã xảy ra, bạn chỉ cần hiểu rằng mỗi nỗi buồn đều có lý do tồn tại của nó, và không phải nỗi buồn nào cũng cần được phơi bày. Khi bạn thật sự tôn trọng sự cô đơn của một người phụ nữ, cô ấy sẽ cảm nhận được rất rõ. Không phải bằng lời, mà bằng cách cô ấy dần dần thả lỏng, dần dần tin tưởng, dần dần cho phép bạn bước vào thế giới cảm xúc của mình. Và lúc đó, sự gắn bó hình thành không phải vì thiếu thốn, mà vì lựa chọn. Một người đàn ông đáng để phụ nữ ở lại không phải là người đến đúng lúc cô ấy yếu nhất, mà là người không làm cô ấy tổn thương thêm khi cô ấy đã yếu. Và nếu bạn có thể tôn trọng sự cô đơn của một người phụ nữ, bạn không chỉ chạm được vào trái tim cô ấy, mà còn giữ được sự tôn trọng dành cho chính mình. 2. Đừng vội quan tâm, hãy quan sát cô ấy đủ lâu. Rất nhiều đàn ông mắc sai lầm ngay từ bước đầu tiên, đó là vừa nhận ra một người phụ nữ có vẻ cô đơn, liền vội vàng thể hiện sự quan tâm. Họ hỏi han liên tục, nhắn tin đều đặn, tìm cách xuất hiện càng nhiều càng tốt, nhưng chính sự vội vã ấy lại khiến người phụ nữ khép lòng nhanh hơn. Bởi một người phụ nữ đã quen với việc tự mình chịu đựng cảm xúc trong thời gian dài, không cần thêm một người ồn ào bước vào cuộc sống của cô ấy. Thứ cô ấy cần là một người hiểu được nhịp cảm xúc và biết tôn trọng sự chậm rãi của nó. Một người phụ nữ cô đơn thật sự hiếm khi nói rằng mình cô đơn. Cô ấy vẫn cười, vẫn sinh hoạt bình thường.
vẫn mạnh mẽ như thể chẳng cần ai, nhưng nếu bạn quan sát đủ lâu, bạn sẽ nhận ra có những lúc cô ấy im lặng rất lâu không phải vì bận mà vì không biết nói với ai. Có những lúc cô ấy cười, nhưng ánh mắt lại không hề vui. Có những ngày cô ấy tỏ ra rất ổn rồi đột nhiên mệt mỏi không rõ lý do. Đó là những khoảnh khắc thật, chỉ xuất hiện trước người đủ kiên nhẫn để đứng lại và nhìn bằng sự thấu hiểu chứ không phải bằng sự tò mò. Quan sát không phải là rình mò hay soi xét, quan sát là tôn trọng không gian cảm xúc của cô ấy. Bạn không cần vội hỏi, em có buồn không hay dạo này em sao thế? Bởi nếu hỏi quá sớm cô ấy sẽ trả lời bằng sự phòng vệ. Điều quan trọng hơn là bạn nhận ra khi nào cô ấy cần một người lắng nghe, khi nào cô ấy cần được ở một mình và khi nào chỉ cần một sự hiện diện nhẹ nhàng không lời. Đàn ông tinh tế không phải là người nói đúng, mà là người xuất hiện đúng lúc. Phụ nữ cô đơn rất nhạy cảm với ý đồ. Chỉ cần bạn quan tâm quá nhanh, chỉ cần ánh mắt bạn có chút vội vàng, cô ấy sẽ biết ngay bạn đến vì cảm xúc của bạn hay vì sự bình yên của cô ấy. Và một khi đã cảm thấy bị đánh giá, bị soi xét, bị xem là đang yếu lòng, cô ấy sẽ khép chặt cánh cửa cảm xúc không phải vì lạnh lùng mà vì cô ấy đã học được cách tự bảo vệ mình sau những tổn thương đủ lâu. Quan sát đủ lâu, bạn sẽ hiểu một điều rất quan trọng. Điều khiến phụ nữ mở lòng không phải là người xuất hiện đúng lúc cô ấy buồn, mà là người không rời đi khi cô ấy bình thường. Một người ở lại khi chẳng có gì đặc biệt để nói, không ép cuộc trò chuyện phải sâu, không khiến cô ấy phải gồng lên để đáp lại sự quan tâm. Sự kiên nhẫn đó nói với cô ấy rằng bạn không đến để lấy đi điều gì, bạn chỉ đến để ở cạnh. Đàn ông thường nghĩ rằng càng quan tâm sớm thì càng có cơ hội, nhưng với những người phụ nữ đã quen chịu đựng một mình, cơ hội nằm ở sự chậm rãi. Chậm để cô ấy kịp tin, chậm để cảm xúc có thời gian an toàn mà lớn lên, chậm để cô ấy hiểu rằng bạn không giống những người chỉ xuất hiện khi cô ấy yếu. Và đến một lúc nào đó, khi bạn không hỏi, không thúc, không đòi hỏi, cô ấy sẽ tự nói ra mọi điều. Không phải vì bạn nói hay, mà vì bạn đủ kiên nhẫn để không phá vỡ nhịp cảm xúc của cô ấy. Muốn chạm vào trái tim một người phụ nữ cô đơn, đừng hỏi cô ấy đang buồn điều gì, hãy để cô ấy đủ an toàn để tự nói ra. Bà đừng tỏ ra mạnh mẽ, hãy tỏ ra điềm tĩnh. Rất nhiều đàn ông nghĩ rằng để thu hút một người phụ nữ đang cô đơn, họ phải tỏ ra thật mạnh mẽ, nói chuyện dứt khoát, thể hiện bản lĩnh, chứng minh rằng mình có thể che chở và dẫn dắt. Nhưng sự thật là, với một người phụ nữ đã quen phải tự đứng vững trong thời gian dài, thứ khiến cô ấy mệt mỏi nhất chính là những kiểu mạnh mẽ phô trương đó. Cô ấy không cần thêm một người gồng lên để chứng tỏ, cô ấy cần một người đủ điềm tĩnh để khiến mọi thứ trở nên nhẹ lại. Điềm tĩnh không phải là lạnh lùng, cũng không phải là im lặng cho có. Điềm tĩnh là khi bạn không vội vàng phản ứng trước cảm xúc của cô ấy, không cố sửa chữa nỗi buồn của cô ấy, không xem sự yếu mềm của cô ấy là thứ cần phải xử lý ngay. Một người đàn ông điềm tĩnh khiến phụ nữ cảm thấy rằng cảm xúc của họ được phép tồn tại mà không bị đánh giá, không bị thúc ép phải tốt lên, phải vui lên, phải ổn lên. Phụ nữ khi thiếu vắng sự đồng hành thường đã quá quen với việc phải tự mạnh mẽ. Họ đã quen tự giải quyết vấn đề, tự nuốt cảm xúc vào trong, tự nói với bản thân rằng không sao đâu rồi mọi chuyện sẽ qua. Chính vì vậy, khi gặp một người đàn ông lúc nào cũng tỏ ra mạnh mẽ, luôn nói những câu kiểu như chuyện nhỏ thôi, đừng nghĩ nhiều, có anh ở đây rồi. Họ không thấy được che chở mà chỉ thấy mình lại phải tiếp tục gồng lên để phù hợp với hình ảnh mà người đàn ông đó đang dựng ra. Ngược lại, một người đàn ông điềm tĩnh không cố làm anh hùng trong câu chuyện của người khác. Anh ta ngồi đó, lắng nghe, không cắt lời, không tranh phần đúng sai, không cố chứng minh mình hơn ai. Khi cô ấy buồn, anh ta không vội kéo cô ấy ra khỏi nỗi buồn, mà cho cô ấy cảm giác rằng buồn cũng không sao, mệt cũng được, yếu cũng chẳng có gì đáng xấu hổ. Chính sự điềm tĩnh đó tạo ra một vùng an toàn rất hiếm, nơi người phụ nữ lần đầu tiên sau rất lâu không cần phải phòng bị. Điềm tĩnh còn thể hiện ở cách bạn đối diện với im lặng. Rất nhiều đàn ông sợ im lặng nên nói liên tục, hỏi liên tục, giải thích liên tục, trong khi với phụ nữ cô đơn, im lặng đôi khi chính là lúc cảm xúc đang cần được thở. Một người đàn ông điềm tĩnh không hoảng sợ trước sự im lặng, không nghĩ rằng im lặng là dấu hiệu của thất bại, mà hiểu rằng có những khoảnh khắc chỉ cần ngồi cạnh nhau, không cần nói gì, đã là đủ. Khi bạn điềm tĩnh, bạn không cố kiểm soát mối quan hệ, không cố biết mọi thứ ngay lập tức, không đòi hỏi sự rõ ràng khi cảm xúc còn chưa kịp chín. Bạn cho phép mọi thứ diễn ra theo nhịp tự nhiên, chậm nhưng chắc, nhẹ nhưng sâu. Điều này vô cùng quan trọng với một người phụ nữ đã từng tổn thương hoặc từng thất vọng. Bởi điều họ sợ nhất không phải là cô đơn, mà là cảm giác bị cuốn vào một mối quan hệ quá nhanh, rồi lại phải tự mình nhặt nhạnh những mảnh vỡ sau đó.
Một người đàn ông điềm tĩnh cũng không ghen tuông vô cớ, không kiểm soát, không đặt câu hỏi dồn dập về quá khứ hay các mối quan hệ xung quanh cô ấy. Anh ta hiểu rằng sự tin tưởng không đến từ việc nắm chặt, mà đến từ việc không cần phải nắm. Chính sự vững vàng bên trong này khiến người phụ nữ cảm thấy yên tâm, bởi cô ấy biết rằng ở cạnh người đàn ông này, mình không phải sống trong trạng thái căng thẳng hay đề phòng. Có một điều rất tinh tế mà ít người nhận ra, đó là phụ nữ cô đơn không tìm một bờ vai để dựa nhất thời, họ tìm một trạng thái bình yên để ở lại lâu dài. Và bình yên đó không đến từ sức mạnh bề ngoài, mà đến từ sự điềm tĩnh bên trong. Khi bạn đủ điềm tĩnh, bạn không khiến cảm xúc của cô ấy lên xuống thất thường, không tạo ra cảm giác bất an, không làm cô ấy phải tự hỏi hôm nay bạn thế nào, ngày mai bạn có còn như vậy không. Dần dần, chính sự điềm tĩnh của bạn sẽ làm chậm lại nhịp sống vội vã trong cô ấy. Cô ấy sẽ nói nhiều hơn, không phải vì bạn hỏi hay, mà vì cô ấy thấy an toàn. Cô ấy sẽ mở lòng, không phải vì bạn tán giỏi, mà vì ở cạnh bạn, cô ấy không cần phải diễn. Và đến lúc đó, bạn sẽ hiểu rằng điều khiến một người phụ nữ gắn bó không phải là cảm giác được chinh phục, mà là cảm giác được nghỉ ngơi trong cảm xúc. Một người đàn ông thật sự mạnh mẽ không cần chứng minh mình mạnh. Anh ta chỉ cần đủ điềm tĩnh để khiến người khác không còn phải gồng lên nữa. Và với một người phụ nữ đã quen chịu đựng một mình, đó chính là sức hút sâu nhất, bền nhất và khó thay thế nhất. 4. Đừng tán bằng lời, hãy chạm bằng sự lắng nghe. Rất nhiều đàn ông tin rằng muốn chạm đến trái tim một người phụ nữ thì phải nói hay, nói đúng, nói đủ ngọt. Nhưng với một người phụ nữ đã quen sống trong sự thiếu vắng đồng hành, lời nói đẹp không còn là thứ khiến cô ấy dễ rung động nữa. Cô ấy đã nghe quá nhiều câu quan tâm giống nhau, đã gặp quá nhiều người nói những điều rất hay lúc đầu rồi biến mất khi cảm xúc trở nên phức tạp. Thứ cô ấy thiếu không phải là lời, mà là một người đủ kiên nhẫn để ngồi lại và lắng nghe mà không đòi hỏi điều gì. Lắng nghe ở đây không phải là im lặng cho có, càng không phải là chờ cô ấy nói xong để mình nói tiếp. Lắng nghe là khi bạn thật sự đặt cảm xúc của cô ấy lên trước cái tôi của mình, không cắt lời, không sửa câu chuyện theo góc nhìn của bạn, không vội vàng đưa ra lời khuyên hay giải pháp. Có những nỗi buồn không cần được giải quyết, chỉ cần được thừa nhận. Và người đàn ông hiểu điều đó là người đàn ông khiến phụ nữ cảm thấy được tôn trọng. Phụ nữ khi cô đơn thường rất sợ bị đánh giá. Họ sợ khi nói ra sẽ bị xem là yếu đuối, là phiền phức, là suy nghĩ quá nhiều. Vì thế họ chọn im lặng, chọn tự gánh, chọn cười cho qua. Khi bạn lắng nghe mà không phán xét, không tỏ ra khó chịu, không cố tỏ mình hiểu hết, bạn đang gửi cho cô ấy một thông điệp rất rõ ràng rằng ở đây, cảm xúc của cô ấy là hợp lệ. Chính cảm giác an toàn đó khiến cô ấy dần dần nói nhiều hơn, sâu hơn, thật hơn. Một người đàn ông thích tán tỉnh thường cố gắng làm câu chuyện trở nên thú vị, cố nói điều gì đó để gây ấn tượng, trong khi một người đàn ông biết lắng nghe lại khiến câu chuyện trở nên nhẹ nhàng. Anh ta không đẩy nhịp cảm xúc đi quá nhanh, không biến cuộc trò chuyện thành một màn thể hiện. Anh ta để cho khoảng lặng tồn tại, để cho cảm xúc có thời gian chạm xuống, để cho người phụ nữ cảm nhận rằng mình không cần phải nói cho hay, chỉ cần nói cho thật. Có một điều rất tinh tế là khi phụ nữ bắt đầu nói về những điều nhỏ nhặt, những chuyện tưởng như không quan trọng, đó thường là dấu hiệu cho thấy họ đang dần mở lòng. Và nếu lúc đó bạn tỏ ra mất kiên nhẫn, tỏ ra không hứng thú, hoặc vội vàng lái câu chuyện sang hướng khác, cánh cửa cảm xúc ấy sẽ khép lại rất nhanh. Ngược lại, nếu bạn lắng nghe bằng sự chú tâm, bằng ánh mắt bình thản, bằng thái độ không thúc ép, cô ấy sẽ cảm nhận được rằng mình đang được đón nhận, chứ không phải đang làm phiền. Lắng nghe còn là biết khi nào nên hỏi và khi nào không. Có những lúc một câu hỏi đúng chỗ có thể mở ra rất nhiều cảm xúc, nhưng cũng có những lúc một câu hỏi sai thời điểm sẽ khiến người phụ nữ rút lui ngay lập tức. Người đàn ông tinh tế không hỏi để thỏa mãn sự tò mò của mình, mà hỏi để hiểu hơn và sẵn sàng chấp nhận nếu cô ấy chưa muốn trả lời. Khi bạn thật sự lắng nghe, bạn sẽ nhận ra rằng phụ nữ không cần bạn phải hiểu hết mọi thứ về họ. Điều họ cần là cảm giác được ai đó lắng nghe trọn vẹn, không bị cắt ngang, không bị so sánh, không bị xem nhẹ. Chính cảm giác đó tạo ra sự gắn kết rất sâu, sâu hơn bất kỳ lời tán tỉnh nào, bởi nó chạm vào nhu cầu căn bản nhất của con người, đó là được nhìn thấy và được công nhận. Dần dần, khi sự lắng nghe của bạn đủ lâu, đủ thật, người phụ nữ sẽ bắt đầu tin rằng bạn không ở đó chỉ vì cảm xúc nhất thời. Cô ấy sẽ chia sẻ những nỗi buồn mà trước đây cô ấy chưa từng nói ra, những mệt mỏi mà cô ấy luôn giấu kỹ, những mong manh mà cô ấy chỉ cho phép rất ít người thấy. Và lúc đó, bạn sẽ hiểu rằng bạn không cần phải tán nữa, bởi trái tim cô ấy đã bắt đầu mở ra từ sự lắng nghe của bạn.
Một người đàn ông chạm được vào trái tim phụ nữ không phải là người nói hay nhất, mà là người khiến cô ấy cảm thấy rằng lời nói của mình được trân trọng. Và với một người phụ nữ đã quen chịu đựng một mình, được lắng nghe một cách trọn vẹn chính là sự chữa lành sâu nhất. 5. Đừng hứa hẹn, hãy nhất quán. Có một điều mà những người phụ nữ từng cô đơn hiểu rất rõ, đó là lời hứa rẻ hơn rất nhiều so với cảm giác bị bỏ rơi sau khi đã tin. Họ không còn tìm kiếm những câu nói hoa mỹ, cũng không mong nghe những lời cam kết nghe cho ấm lòng, bởi họ đã từng tin, từng hy vọng, rồi từng tự mình thu dọn cảm xúc khi người kia không còn giữ được điều đã nói. Vì vậy, với họ, một người đàn ông nói ít nhưng làm đều luôn đáng tin hơn gấp nhiều lần một người hứa rất hay nhưng xuất hiện thất thường. Nhất quán không phải là làm những điều to tát, cũng không phải là chứng minh điều gì đó lớn lao. Nhất quán nằm ở những điều rất nhỏ, như việc bạn nói sẽ gọi thì gọi, nói sẽ đến thì đến, nói hôm nay bận thì ngày mai vẫn nhớ hỏi han. Sự nhất quán thể hiện ở cách bạn giữ thái độ giống nhau dù tâm trạng có thay đổi, không hôm nay quan tâm nồng nhiệt, ngày mai lại lạnh nhạt khó hiểu. Với một người phụ nữ đã quen phải đoán ý người khác để tự bảo vệ mình, sự thất thường là thứ khiến họ mệt mỏi nhất. Phụ nữ cô đơn thường rất nhạy cảm với sự thay đổi trong cách cư xử. Chỉ cần bạn chậm trả lời hơn, ít quan tâm hơn, hoặc cư xử khác đi so với trước, họ sẽ nhận ra ngay. Không phải vì họ đang nghi, mà vì họ đã từng bị bỏ rơi đủ nhiều để học cách để ý đến những chi tiết nhỏ nhất. Và khi cảm thấy sự nhất quán không còn, họ sẽ âm thầm rút lui, không trách móc, không níu kéo, chỉ đơn giản là không dám tin thêm lần nữa. Một người đàn ông trưởng thành hiểu rằng không cần phải hứa điều gì nếu chưa chắc mình làm được. Anh ta thà nói ít đi một chút, thà chậm hơn một chút, nhưng những gì đã nói thì cố gắng giữ cho trọn. Chính sự cẩn trọng đó tạo ra cảm giác an toàn rất lớn, bởi người phụ nữ biết rằng mỗi lời bạn nói đều có trọng lượng, không phải là lời nói cho vui, cũng không phải là lời nói để giữ người tạm thời. Nhất quán còn thể hiện ở việc bạn không biến mất khi mọi thứ trở nên bình thường. Rất nhiều người chỉ xuất hiện khi người phụ nữ buồn, khi cô ấy yếu, khi cô ấy cần được an ủi, rồi dần dần rời đi khi cảm xúc ổn định trở lại. Điều này khiến phụ nữ cảm thấy mình chỉ được quan tâm trong lúc mong manh, chứ không phải vì con người thật của mình. Một người đàn ông nhất quán là người ở lại cả khi không có drama, không có cao trào, không có cảm xúc mạnh để níu giữ. Có một điều rất quan trọng là sự nhất quán không có nghĩa là bám dính. Bạn vẫn có cuộc sống của mình, công việc của mình, trách nhiệm của mình, nhưng trong cách bạn đối xử, luôn có một đường thẳng rõ ràng, không gãy khúc, không đứt đoạn. Người phụ nữ khi ở cạnh bạn không phải sống trong cảm giác chờ đợi hay đoán già đoán non, mà cảm thấy mọi thứ diễn ra một cách ổn định, dễ thở, không căng thẳng. Dần dần, sự nhất quán của bạn sẽ làm tan đi nỗi sợ lớn nhất trong lòng người phụ nữ cô đơn, đó là nỗi sợ đặt niềm tin rồi lại phải tự mình nhặt nhạnh cảm xúc. Khi cô ấy nhận ra rằng bạn không đến rồi đi theo cảm xúc, không nói một đằng làm một nẻo, không khiến cô ấy phải lo lắng về ngày mai, cô ấy sẽ cho phép bản thân gắn bó sâu hơn, không phải vì bị thuyết phục, mà vì thấy an toàn. Một người đàn ông không cần hứa sẽ ở bên mãi mãi, chỉ cần mỗi ngày, cách anh ta xuất hiện vẫn giống ngày hôm qua. Và với một người phụ nữ đã quen chịu đựng một mình, chính sự ổn định đó là lời cam kết mạnh mẽ nhất. Chạm được trái tim không phải bằng chiêu trò, mà bằng nhân cách. Cuối cùng thì, điều khiến một người phụ nữ từng cô đơn, mở lòng không nằm ở việc bạn nói gì hay làm gì lớn lao, mà nằm ở con người bạn khi ở cạnh cô ấy. Không vội vàng quan tâm, mà đủ kiên nhẫn để quan sát. Không phô trương mạnh mẽ, mà đủ điềm tĩnh để làm chỗ dựa cảm xúc. Không tán tỉnh bằng lời, mà chạm bằng sự lắng nghe. Không hứa hẹn cho nhiều, mà nhất quán từng ngày. Và quan trọng nhất, không lợi dụng sự cô đơn, mà tôn trọng nó như một phần rất mong manh trong cuộc đời cô ấy. Một người phụ nữ thiếu vắng sự đồng hành không cần ai đến để lấp đầy khoảng trống. Cô ấy chỉ cần một người khiến khoảng trống đó không còn đáng sợ. Một người không làm cô ấy phải gồng lên thêm lần nữa. Một người mà khi ở cạnh, cô ấy được thở chậm lại, được là chính mình, được yếu mà không xấu hổ, được im lặng mà không bị bỏ rơi. Đàn ông thường nghĩ rằng chinh phục là tiến lên, là nắm lấy, là giành được. Nhưng với phụ nữ đã quen chịu đựng một mình, chinh phục thật sự là biết dừng đúng lúc, biết lùi đúng chỗ và biết ở lại khi chẳng có gì để chứng minh. Bởi tình cảm bền vững không được xây bằng sự thiếu thốn, mà bằng sự lựa chọn có ý thức của cả hai phía. Nếu bạn đến với một người phụ nữ chỉ vì cô ấy đang cô đơn, bạn sẽ rời đi rất sớm khi cô ấy không còn yếu nữa. Nhưng nếu bạn ở lại vì tôn trọng con người thật của cô ấy, thì dù cô ấy mạnh mẽ hay mong manh, mối liên kết đó vẫn còn nguyên giá trị.
Và đó mới là thứ phụ nữ tìm kiếm, không phải cảm giác được theo đuổi, mà là cảm giác được ở cạnh một người đáng tin. Hãy nhớ, phụ nữ không cần một người đàn ông hoàn hảo. Họ cần một người đủ trưởng thành để không làm tổn thương họ thêm, đủ tử tế để không biến sự cô đơn của người khác thành cơ hội cho mình, và đủ sâu sắc để hiểu rằng khi một người phụ nữ chọn mở lòng, đó không phải là vì cô ấy yếu, mà vì cô ấy tin. Nếu bạn thấy mình đâu đó trong những điều vừa nghe, nếu bạn tin rằng một mối quan hệ đúng nghĩa phải bắt đầu từ sự tôn trọng và an toàn cảm xúc, hãy ở lại kênh này. Ở đây, chúng ta không dạy chiêu trò, không cổ vũ sự vội vàng, chỉ nói về cách trở thành một người đàn ông đủ sâu để người khác muốn ở lại lâu dài. Nếu video này chạm đến bạn, hãy nhấn thích để lan tỏa một góc nhìn tử tế hơn về tình cảm. Đăng ký kênh để tiếp tục những chia sẻ sâu hơn về tâm lý, mối quan hệ và sự trưởng thành cảm xúc. Và nếu bạn từng trải qua cảm giác cô đơn, hãy để lại một bình luận, không để được trả lời, mà để biết rằng bạn không phải là người duy nhất. Bởi đôi khi, điều chúng ta cần nhất không phải là được yêu vội vàng, mà là được hiểu đủ lâu.